Giữa lúc viễn cảnh cuộc tấn công mùa xuân của Nga càng hiện hữu, các nước phương Tây gấp rút tiếp sức Ukraine. Pháp mập mờ khả năng điều máy bay chiến đấu đến Ukraine, nói Kiev cần thêm hỏa lực. Theo Ukraine, Nga tập kích lớn chưa từng thấy thành phố miền Nam Zaporizhia. Newsweek cho hay trực thăng Nga bị pháo binh Ukraine thổi bay, cháy như cầu lửa. Có phải Ukraine định dùng tên lửa tầm xa của Anh tấn công Crimea nếu được viện trợ? Chuyên gia quân sự vạch ra cách NATO đối phó với chiến tranh hỗn hợp của Nga. Ở diễn biến khác, Phần Lan thảo luận phê chuẩn gia nhập NATO mà không đợi Thụy Điển. Theo dữ liệu Flight Radar 24, máy bay trinh sát Mỹ theo dõi hậu quả vụ nổ đường ống Nord Stream. Mỹ phản ứng thế nào với cáo buộc phá hoại đường ống Nord Stream? Đô đốc Mỹ nhìn thấy mối đe dọa khi Nga, Trung Quốc mở rộng cơ sở hạ tầng ở Bắc Cực. Liên quan đến sự cố khinh khí cầu, quan chức quốc phòng Mỹ giải thích lý do trì hoãn bắn khí cầu Trung Quốc. Theo Thứ trưởng Ngoại giao Mỹ, Trung Quốc có biểu hiện muốn định hình lại trật tự thế giới. Tin tức khác, Hàn Quốc dỡ bỏ các hạn chế về thị thực đối với du khách từ Trung Quốc. Người dân New Zealand đối phó với bão Gabrielle chỉ 2 tuần sau trận mưa lịch sử. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế. Thưa quý vị, vừa qua Ukraine đã kêu gọi phương Tây gửi thêm vũ khí hạng nặng cùng máy bay chiến đấu để Kiev đối phó với lực lượng Nga. Tuy nhiên, động thái đã vấp phải không ít phản đối. Giữa lúc đó, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron ngày 10 tháng 2 tuyên bố ông không loại trừ việc gửi chiến đấu cơ đến Ukraine, nhưng Kiev đang cần hỏa lực quân sự ngay lập tức vì giới chức Ukraine cho biết Nga đang tiến hành một cuộc tấn công mới. Nếu xảy ra, động thái như vậy sẽ là một trong những thay đổi lớn nhất trong cách phương Tây tiếp sức cho Ukraine, trong khi Moscow cảnh báo điều đó sẽ làm leo thang và kéo dài xung đột. Theo Tổng thống Pháp, ưu tiên hiện tại là giúp Ukraine trong những tuần và tháng tới. Máy bay chiến đấu không thể được chuyển giao trong khung thời gian đó và sẽ mất thời gian để đào tạo phi công Ukraine sử dụng chúng. Ông Macron cho biết, ưu tiên nên dành cho các hạng mục như hỏa lực pháo binh vốn được chứng minh là có hiệu quả trên chiến trường và lực lượng Ukraine đã được huấn luyện để sử dụng. Theo nhà lãnh đạo Pháp, các đồng minh của Ukraine sẽ xem xét khả năng tăng cường cung cấp chúng trong những ngày tới. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky từ lâu đã kêu gọi các nước phương Tây gửi máy bay chiến đấu. Vào ngày 9 tháng 2, ông nói rằng một số nhà lãnh đạo châu Âu đã sẵn sàng cung cấp khí tài này. Châu Âu sẽ ở bên Ukraine cho đến khi chúng tôi chiến thắng. Tôi đã nghe điều đó từ một số lãnh đạo châu Âu về việc sẵn sàng cung cấp cho Ukraine vũ khí và sự hỗ trợ cần thiết, bao gồm máy bay chiến đấu. Ông Zelensky nói trong một cuộc họp báo ở Bruxelles, ông đã tham dự một hội nghị thượng đỉnh của Liên minh châu Âu. Khi sắp tròn một năm, Nga phát động chiến dịch quân sự, Kiev dự đoán Moscow sẽ phát động tấn công mạnh mẽ nhằm giành lấy lãnh thổ, đánh dấu ngày kỷ niệm. Ông Pavlo Krylenko, thống đốc khu vực Donetsk, trả lời quả quyết trên truyền hình rằng cuộc tấn công của Nga chắc chắn đã bắt đầu. Các thị trấn miền đông như là Bakhmut, Avdiivka và Vuhledar đã chứng kiến một số trận chiến đẫm máu nhất của xung đột. Xung quanh nơi đó, Nga đang tăng cường lực lượng và khí tài, theo ông Krylenko. Theo Oleg Zhdanov, một nhà phân tích quân sự Ukraine, quân phòng thủ ở Bakhmut đang được tiếp viện nhưng vẫn chịu áp lực từ 3 phía. Lực lượng Nga đã tiến vào 2 quận phía bắc của thành phố này 2 ngày trước đó. Ông cho biết các lực lượng Ukraine vẫn kiểm soát trung tâm Marinka, trái ngược với các báo cáo của truyền thông Nga rằng các hoạt động truy quét đang được tiến hành. Tờ Guardian dẫn lời quyền thị trưởng Zaporizhia Anatoly Kutyev cho biết là ít nhất 17 tên lửa của Nga đã tấn công thành phố này trong vòng 1 giờ vào ngày 10 tháng 2. Đây là vụ tập kích lớn nhất mà thành phố hứng chịu sau gần 1 năm xung đột. Các cuộc tấn công được cho là nhắm vào cơ sở hạ tầng năng lượng. Các nhà chức trách đang đánh giá mọi thiệt hại và thương vong. Ông Anatoly Kutyev đã thông báo trên Telegram rằng trong vòng 1 giờ, 17 quả tên lửa đã tấn công thành phố. Đây là vụ tập kích lớn nhất vào thành phố này kể từ khi xung đột nổ ra. Những con quái vật ngấm ngầm tấn công các cơ sở hạ tầng năng lượng. Thông tin được đưa ra trong bối cảnh Nga được cho là đang tiến hành một phần của cuộc tấn công toàn diện với việc tăng cường tấn công vào khu vực phía đông Ukraine. Theo người đứng đầu chính quyền quân sự khu vực Luhansk, Serhiy Haidai, leo thang xung đột đã bắt đầu. Tuy nhiên đến nay Moscow vẫn chưa có nhiều thành công khi vấp phải kháng cự từ phía Kiev.
Trong khi đó, theo thông tin từ các quan chức Ukraine và Viện Nghiên cứu Chiến tranh, Nga đã điều động 500.000 binh sĩ và gần 2.000 xe tăng, xe bọc thép cho cuộc tấn công quy mô lớn trong 10 ngày tới, quyết giành lấy thế chủ động trên chiến trường và đúng dịp kỷ niệm 1 năm cuộc chiến ngày 24 tháng 2. Mặc dù các tân binh được cho là không qua nhiều khóa huấn luyện, nhưng họ có ưu thế đáng kể về quân số, một chiến thuật thô sơ đã thành công trong việc ngăn chặn cuộc phản công của Ukraine, mặc dù phải trả giá đắt bằng sinh mạng. Một quan chức quân sự Ukraine nói trên tờ Foreign Policy, Nga đã huy động khoảng 1.800 xe tăng, 3.950 xe bọc thép, 2.700 hệ thống pháo, 810 hệ thống phóng tên lửa đa năng từ thời Liên Xô, 400 máy bay chiến đấu và 300 trực thăng. Các chuyên gia tiếp tục dự đoán rằng cuộc đại tấn công mùa xuân sẽ tập trung vào các khu vực Donetsk và Luhansk ở phía đông, nơi đã chứng kiến một số cuộc giao tranh ác liệt nhất trong cuộc chiến. Ác liệt, tàn khốc có lẽ là những từ phù hợp để mô tả trận địa ở Đông Âu lúc này. Quân đội Nga, Ukraine đều ra sức triển khai khí tài để công phá dữ dội đối phương. Newsweek hôm 9 tháng 2 đăng tải video cho thấy pháo binh của Ukraine thổi bay máy bay trực thăng của Nga, khiến cho nó bốc cháy như quả cầu lửa. Đoạn video được quay với chất lượng thấp, được nhóm tự xưng là Lữ đoàn Cơ giới đặc biệt thứ 12 đăng tải trên Facebook cho thấy một chiếc trực thăng Mi-24 bị bắn trúng, lảo đảo và rơi xuống khu vực đầy tuyết, sau đó bốc cháy như quả cầu lửa. Chưa rõ cuộc tấn công diễn ra ở đâu. Theo bài đăng, trực thăng có thể chở theo chỉ huy của phía Nga vì binh lính ít khi bay vòng quanh khảo sát mặt trận. Hồi giữa tuần qua, Bộ Quốc phòng Ukraine cho biết trực thăng nói trên có thể là chiếc thứ 285 của Moscow bị bắn rơi kể từ khi xung đột bắt đầu. Như vậy, từ hôm 24 tháng 2 năm 2022 đến nay, quân đội Nga đã mất hơn 2.000 chiếc máy bay, bao gồm UAV và tiêm kích. Theo Newsweek, đó là mất mát mà Nga khó cáng đáng. Ngành công nghiệp hàng không nước này được cho là đã gặp nhiều khó khăn giữa bối cảnh chiến sự căng thẳng. Theo ước tính, Nga có 3.829 máy bay quân sự, trong đó khoảng 1.364 là trực thăng. Moscow được cho là đã mất nhiều Mi-24, trực thăng tốt thứ hai của quân đội. Ka-52, máy bay tốt nhất, cũng được cho là bị phá hủy khá nặng nề. Tính đến tháng 10, Bộ Quốc phòng Anh cho biết ít nhất là 23 chiếc Ka-52 đã bị bắn hạ kể từ tháng 2 năm 2022, chiếm khoảng 1/4 kho vũ khí của Nga. Trong khi đó, Nga đã tuyên bố nguồn khí tài của nước này vô cùng dồi dào và sẵn sàng diệt gọn các vũ khí mà phương Tây đổ về Ukraine. Moscow cũng ra lệnh cho ngành quốc phòng tăng cường sản xuất khí tài. Thưa quý vị, lò lửa cũng đang được đặt ở bán đảo Crimea, nơi Nga đơn phương sáp nhập vào năm 2014 và Ukraine nêu quyết tâm giành lại bằng mọi giá. Một tờ báo Anh dẫn các nguồn tin quốc phòng của Kiev cho biết nếu được London viện trợ tên lửa tầm xa, quân đội Ukraine sẵn sàng sử dụng chúng để tấn công Crimea. Thông tin trên được Sputnik News đăng tải hôm 10 tháng 2. Hôm 8 tháng 2, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã có bài phát biểu trước Quốc hội Anh. Trong đó, ông đã yêu cầu London cấp tiêm kích cho Kiev. Thủ tướng Anh Rishi Sunak nói rằng Kiev cũng đã kêu gọi London viện trợ thêm vũ khí tầm xa hơn những loại mà Ukraine đang có. Nguồn tin quốc phòng của Ukraine chia sẻ với báo Anh rằng Kiev sẽ dùng tên lửa tầm xa của Anh để tấn công Crimea. Thông tin trên được đưa ra sau khi ông Zelensky tuyên bố rằng vũ khí tầm xa của các đồng minh phương Tây có thể sẽ tấn công sâu trong các lãnh thổ đã bị Nga kiểm soát. Sputnik cho biết Anh và Ukraine đang tổ chức thảo luận về việc có nên đưa tên lửa chống hạm Harpoon và tên lửa đất đối không Storm Shadow vào các gói viện trợ quân sự mới hay không. Được biết, tên lửa Harpoon có tầm bắn lên tới 150 dặm. Tên lửa Storm Shadow có thể tấn công mục tiêu khoảng cách lên đến 350 dặm. Hiện Ukraine và Anh chưa đưa ra bình luận về thông tin trên. Thời gian qua đã có nhiều chuyên gia lập luận rằng Mỹ không làm đủ để hỗ trợ Ukraine trong suốt xung đột. Theo tạp chí Newsweek ngày 8 tháng 2, một nhà phân tích quân sự thậm chí chỉ trích các nước NATO và EU cũng không hoàn thành tốt vai trò. Trong suốt năm 2022, các nước Liên minh quân sự và EU đã hỗ trợ Ukraine bằng cách cung cấp cho Kiev những công cụ cần thiết cho cuộc chiến, bao gồm các hệ thống tên lửa và xe tăng khác nhau. Sự hỗ trợ của NATO cho phép Ukraine tiến hành một cuộc phản công mạnh mẽ vào mùa thu, nhưng các cuộc giao tranh đã bị đình trệ trong những tháng mùa đông. Trong một bài viết trên tờ Kiev Post, nhà phân tích quân sự Hans-Peter Mitten bình luận rằng các nước phương Tây chưa làm đủ để hỗ trợ Ukraine theo cách có thể dẫn đến chiến thắng. Ông cho biết sự hỗ trợ của NATO bao gồm từ Mỹ chỉ đơn thuần là phản ứng. Chuyên gia Mitun cho biết thành công của Ukraine trong giao tranh đã khích lệ các nước NATO vốn trước đây cảnh giác với Nga. Sự chuyên nghiệp này đã giúp Ukraine nhận được nhiều vũ khí mới tinh vi hơn cũng như thử thách quyết tâm của Nga, nhà phân tích viết. Tuy nhiên, ông nhấn mạnh rằng phương Tây cần một chiến lược mới để giúp Ukraine kết thúc xung đột theo các điều kiện của Kiev. Mỹ, EU và NATO cần một chiến lược chủ động và đảm bảo rằng phương Tây cùng Ukraine giành được thế chủ động.
Đã đến lúc thừa nhận rằng Nga đang tiến hành một cuộc chiến hỗn hợp chống lại các thành viên NATO và EU để hành động phù hợp. Chuyên gia Mitun viết thêm. Nhà phân tích lập luận rằng Ukraine sẽ có khả năng giành chiến thắng nếu được trang bị đủ vũ khí cho các cuộc giao tranh từ xa như tiêm kích hiện đại F-16. Tuy nhiên, Tổng thống Joe Biden đã từ chối cung cấp loại khí tài này cho Kiev. Theo chuyên gia, các máy bay phản lực và vũ khí với hỏa lực tầm xa là rất quan trọng để Ukraine giành ưu thế trong cuộc chiến, vì chúng sẽ cho phép lực lượng của Kiev tấn công lãnh thổ Nga, phá hủy các thiết bị của Nga như máy bay, hệ thống tên lửa và pháo binh trước khi các vũ khí này được sử dụng ở xung đột. Tuy nhiên, cố vấn cấp cao của Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược và Quốc tế Mark Kashian nói với Newsweek rằng ngay cả việc cung cấp thêm vũ khí cũng không thể đảm bảo một chiến thắng cho Ukraine. Thay vào đó, chiến thắng sẽ đến từ nhiều con đường khác nhau, chẳng hạn như vũ khí, huấn luyện binh lính và khả năng phục hồi. Chuyên gia Kashian nói với Newsweek rằng việc tiếp tục hỗ trợ quân sự là một hành động sống còn để giúp Ukraine giành chiến thắng trong cuộc chiến. Tuy nhiên, ông lập luận rằng F-16 có thể không phải là hình thức hỗ trợ tốt nhất vì chúng rất đắt tiền, khó bảo trì và dễ bị tấn công khi không ở trên bầu trời. Các quốc gia khác đã khuyến cáo mạnh mẽ NATO không nên hỗ trợ thêm cho Ukraine, viện dẫn nguy cơ cao về một cuộc đại chiến thế giới. Trong khi đó, lãnh đạo các quốc gia và chính phủ thuộc Liên minh châu Âu EU sẽ tìm cách gia tăng sức ép trừng phạt đối với Nga nhằm buộc nước này chấm dứt chiến dịch quân sự ở Ukraine càng sớm càng tốt. Thông báo được các nhà lãnh đạo đưa ra trong một văn bản chung theo hãng thông tấn TASS ngày 10 tháng 2. Theo kết luận được Hội đồng châu Âu công bố hôm 10 tháng 2, EU sẽ duy trì và tìm cách gia tăng hơn nữa áp lực đối với Nga với sự tham vấn của các đối tác quốc tế. EU sẵn sàng tiếp tục củng cố các biện pháp hạn chế với sự phối hợp và hợp tác chặt chẽ với các đối tác toàn cầu. Các biện pháp chống lẩn tránh trừng phạt sẽ được củng cố. TASS trích dẫn thông báo của Hội đồng châu Âu. Các nhà lãnh đạo EU thông báo họ sẽ sát cánh cùng Ukraine với sự hỗ trợ khi còn cần thiết và tái khẳng định sẽ mở rộng viện trợ quân sự tài chính cho chính phủ Kiev. Theo thông báo trên, tổng hỗ trợ của EU dành cho Ukraine hiện lên tới ít nhất 67 tỷ euro, bao gồm cả việc cung cấp vũ khí trị giá 12 tỷ euro. Liên quan đến nỗ lực gia nhập NATO của Phần Lan, Thụy Điển, Reuters đưa tin hôm 10 tháng 2, các nhóm nghị sĩ Phần Lan đã thảo luận về thời điểm phê chuẩn các hiệp ước thành lập NATO. Động thái trên có thể mở đường để nước này gia nhập Liên minh quân sự phương Tây trước Thụy Điển. Diễn biến trên xảy ra trước bối cảnh công chúng Phần Lan ngày càng ủng hộ lựa chọn một mình bước vào NATO thay vì đợi nước láng giềng. Ngay sau khi Nga phát động chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine, Thụy Điển và Phần Lan đã nộp đơn xin gia nhập NATO, từ bỏ lập trường trung lập. Hầu hết quốc gia thành viên đã phê chuẩn đơn đăng ký, nhưng Thổ Nhĩ Kỳ vẫn chưa chấp thuận. Tuần trước, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan nói lập trường của Ankara đối với Phần Lan rất tích cực, nhưng Thụy Điển thì không. Quan điểm của Thổ Nhĩ Kỳ được cho là đã tạo áp lực buộc các nhà lãnh đạo Phần Lan thúc đẩy tiến trình gia nhập NATO. Theo kết quả cuộc thăm dò ngày 23 tháng 2 do báo Ilta Sanomat tiến hành, 53% người dân Phần Lan cho biết họ không muốn phải đợi Thụy Điển. Hôm 10 tháng 2, các nhóm nghị sĩ ở Phần Lan bắt đầu xem xét và quyết định liệu Quốc hội có nên phê chuẩn các hiệp ước bước vào NATO hay không trước kỳ nghỉ bắt đầu vào ngày 3 tháng 3 và trước khi cuộc bầu cử Quốc hội diễn ra vào hôm 2 tháng 4 tới. Nếu Quốc hội bỏ phiếu ủng hộ việc phê chuẩn các hiệp ước, Tổng thống phải tiến hành nộp đơn trong 3 tháng. Ngay sau khi tất cả thành viên NATO cũng phê chuẩn đơn của Phần Lan, nước này sẽ chính thức bước vào liên minh. Để đạt được tiến trình trên, Thổ Nhĩ Kỳ và Hungary cần phê chuẩn tư cách thành viên của Phần Lan và NATO chính thức mời nước này làm thành viên. Bộ trưởng Tư pháp Phần Lan Tuomas Pöysti nói với Ilta Sanomat rằng trong quá trình trên, Phần Lan có thể đợi Thụy Điển thêm, nhưng chỉ trong một khoảng thời gian nhất định. Từ trước đến nay, Phần Lan đã nhiều lần khẳng định muốn gia nhập NATO cùng Thụy Điển. Stockholm vốn là đồng minh quốc phòng thân cận nhất của Helsinki. Trong trường hợp xảy ra xung đột với Nga, quốc gia mà Phần Lan có chung đường biên giới dài 1.300 km, NATO sẽ cần lãnh thổ của Thụy Điển để giúp Phần Lan tự vệ, chẳng hạn như về mặt hậu cần. Được biết, Thổ Nhĩ Kỳ muốn Phần Lan và Thụy Điển có đường lối cứng rắn hơn đối với Đảng Công nhân Người quốc PKK. Đây là tổ chức mà Ankara và EU xem là nhóm cực đoan. Nói về vụ nổ đường ống Nord Stream vào mùa hè năm ngoái, Sputnik ngày 10 tháng 2 dẫn số liệu của Flyradar 24 cho biết một máy bay trinh sát P-8A Poseidon của Mỹ đã theo dõi hậu quả của vụ nổ tại đường ống này ở biển Baltic vào rạng sáng ngày 26 tháng 9 năm 2022. Đáng chú ý là dữ liệu cho thấy trinh sát cơ P-8A Poseidon của Mỹ đã tới khu vực xảy ra sự cố đúng 1 giờ sau vụ nổ. Theo nguồn tin, máy bay Mỹ đã bay từ Đại Tây Dương đến đảo Bornholm sau khi bay qua Đan Mạch. Sau đó, chiếc Poseidon được tiếp nhiên liệu khi bay qua Ba Lan từ máy bay chở dầu KS-135R. Sau khi tiếp nhiên liệu, máy bay Mỹ quay trở lại Bornholm vào khoảng 4 giờ 45 phút theo giờ mùa hè châu Âu.
Nó đã bay một vòng tròn chính xác phía trên khu vực xảy ra vụ nổ và bắt đầu hạ độ cao. Sau khi rẽ phải và rời khỏi hiện trường, chiếc máy bay trinh sát dần dần hạ độ cao từ 7.300m xuống 2.200m rồi biến mất khỏi radar sau khi tắt bộ phát đáp tín hiệu. Igor Kurochenko, người đứng đầu Trung tâm Phân tích Thương mại Vũ khí Thế giới, nói với Sputnik rằng đường bay của chiếc Poseidon xác nhận giả thuyết của nhà báo Shimon Hess. Trong một báo cáo tự xuất bản ngày 8 tháng 2, ông Hess, người đã nhận giải thưởng danh giá Pulitzer nhờ một loạt bài điều tra về thảm sát Mỹ Lai, viết rằng các thợ lặn của Hải quân Mỹ với sự giúp đỡ của Na Uy đã đặt chất nổ trên các đường ống Nord Stream dưới biển Baltic để kích nổ vào mùa hè năm ngoái. Qua việc tính đến lộ trình của chiếc Poseidon của Mỹ đã dự tính về tiếp nhiên liệu khi bay qua Ba Lan và yêu cầu đồng bộ hóa tất cả những thời điểm đó, có thể lập luận rằng việc máy bay trinh sát đến vào thời điểm ấn định ngay sau vụ nổ chứng tỏ chuyến bay ấy được lên kế hoạch từ trước. Đồng thời đây cũng là một tình tiết nữa xác nhận giả thuyết do nhà báo Mỹ Hatch đưa ra. Điều này chứng minh sự can dự của các cơ quan chính phủ Mỹ trong vụ việc trên, chuyên gia nhận định. Còn phản ứng của Mỹ ra sao trước cáo buộc của nhà báo Shimon Hess? Mời quý vị tiếp tục theo dõi chương trình để tìm hiểu. Theo TASS, ngày 10 tháng 2, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ Ned Price khẳng định Mỹ không liên quan đến các vụ nổ làm hư hại đường ống Nord Stream 1 và 2 của Nga. Trong khi đó, phát ngôn viên của Hội đồng An ninh Quốc gia Nhà Trắng Adrienne Watson đã gọi báo cáo của nhà báo Shimon Hess là hoàn toàn hư cấu. Còn người phát ngôn của Cơ quan Tình báo Trung ương CIA cũng lặp lại lời phủ nhận của Nhà Trắng, gọi báo cáo của ông Hess là hoàn toàn sai sự thật. Trả lời câu hỏi về việc Bộ Ngoại giao Mỹ có liên lạc với các đại sứ Đức, Na Uy và các đồng minh đối tác sau khi bài báo của ông Hess hay không, ông Ned Price nói, chúng tôi không lôi kéo các đồng minh, đối tác vào một việc hoàn toàn vô lý, một việc mà ai cũng có thể bác bỏ dưới góc nhìn khách quan. Sau vụ nổ đường ống Nord Stream dẫn khí đốt từ Nga đến Đức vào hồi tháng 9, phương Tây cáo buộc Nga gây ra vụ việc. Dẫu vậy, cho đến nay, các cuộc điều tra của chính quyền Thụy Điển, Đan Mạch và Đức vẫn chưa chỉ đích danh quốc gia hay chủ thể nào. Dù là một vùng đất có khí hậu khắc nghiệt, ít người sinh sống, nhưng Bắc Cực vẫn mang nhiều lợi ích kinh tế, thương mại, quân sự và an ninh, khiến cho nơi đây đã và đang trở thành tâm điểm trong cuộc cạnh tranh ảnh hưởng giữa các cường quốc. Đáng chú ý, TASS ngày 10 tháng 2 dẫn lời Đô đốc Hải quân Mỹ Darren Crowder nhận định việc Nga và Trung Quốc phát triển cơ sở hạ tầng ở khu vực Bắc Cực có thể tạo ra mối đe dọa tiềm tàng cho Bắc Mỹ. Tại hội nghị ở trung tâm Woodrow Wilson có trụ sở tại Washington, Đô đốc cho biết Nga đã thực sự tăng cường khả năng phòng thủ ở Bắc Cực trong thập kỷ qua. Trong khi đó, Trung Quốc đang cố gắng gia tăng ảnh hưởng trong khu vực, bao gồm giới thiệu con đường tơ lụa địa cực kết nối Trung Quốc với châu Âu và Bắc Cực. Đô đốc Crowder phát biểu, họ đang mở rộng và phát triển cơ sở hạ tầng của khu vực, tăng khả năng đặt Bắc Mỹ vào tình thế nguy hiểm. Theo ông, Nga và Trung Quốc đang cố gắng quân sự hóa Bắc Cực và có ý định xâm phạm quyền tự do hàng hải ở tuyến đường biển phía Bắc. Liên quan đến quan hệ giữa hai đại kình địch Mỹ-Trung, Republic World cho biết Bộ Quốc phòng Trung Quốc đã từ chối cuộc gọi từ lãnh đạo Lầu Năm Góc sau vụ Mỹ bắn hạ một khinh khí cầu của Trung Quốc đi lạc vào lãnh thổ. Lý do Bắc Kinh đưa ra là Washington không tạo ra không khí phù hợp để đối thoại. Phát ngôn viên Bộ Quốc phòng Trung Quốc Tạ Phong cho biết hành động của Mỹ đã vi phạm nghiêm trọng các quy tắc quốc tế và tạo tiền lệ xấu. Ông Tạ gay gắt Washington đã có cách tiếp cận vô trách nhiệm. Sai lầm nghiêm trọng của Hoa Kỳ không thể tạo được bầu không khí phù hợp để quân đội hai nước đối thoại. Trung Quốc không chấp nhận đề nghị tổ chức cuộc điện đàm giữa các bộ trưởng quốc phòng. Vị phát ngôn viên nói thêm, Trung Quốc vẫn giữ nguyên lập trường, dùng mọi biện pháp cần thiết để đối phó các tình huống tương tự trong tương lai. Bắc Kinh khẳng định vật thể bay vào lãnh thổ Mỹ là một khinh khí cầu phục vụ nghiên cứu thời tiết. Theo Republic World, thái độ của Trung Quốc rất khác biệt. Ban đầu nước này tỏ ra lấy làm tiếc khi vụ việc xảy ra. Tuy nhiên, trong những ngày gần đây, khi FBI thu thập mảnh vỡ của khinh khí cầu bị Mỹ bắn rơi ở bờ biển Nam Carolina và gửi đến phòng thí nghiệm Quantico, Virginia điều tra, thông điệp của Bắc Kinh đã cứng rắn hơn. Trung Quốc cho rằng việc Mỹ bắn hạ khinh khí cầu là phản ứng thái quá, vô trách nhiệm. Bắc Kinh cũng cáo buộc Hoa Kỳ đưa ra nhiều thông điệp như một phần trong cuộc chiến thông tin chống lại Trung Quốc. Lầu Năm Góc cho biết Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin đã tìm cách thảo luận về vấn đề khinh khí cầu với người đồng cấp Trung Quốc Ngụy Phượng Hòa, nhưng bị từ chối. Hoa Kỳ đã nói rằng hình ảnh khinh khí cầu do máy bay do thám U-2 của Mỹ thu thập được khi nó đi qua đất nước này cho thấy vật thể này có khả năng thu thập tín hiệu tình báo và thông tin nhạy cảm nhờ trang bị anten và nhiều thiết bị khác. Hoa Kỳ cho biết khinh khí cầu là một phần của chương trình giám sát trên không khổng lồ có liên kết với quân đội Trung Quốc và nhắm vào hơn 40 quốc gia. Phía Mỹ nói rằng những khinh khí cầu tương tự đã đi qua 5 châu lục.
Cũng nói về sự cố khí cầu trên, một ủy ban thượng viện Mỹ đã chất vấn dồn dập các quan chức quốc phòng trong ngày 9 tháng 2 vì lý do tại sao lại không bắn hạ khinh khí cầu Trung Quốc ngay khi nó đi vào không phận bang Alaska mà lại chờ đến ngày 4 tháng 2. Đáp lại thì các quan chức quốc phòng Mỹ giải thích khinh khí cầu không đặt ra mối đe dọa quân sự, theo hãng tin Reuters. Thượng nghị sĩ Đảng Dân Chủ John Tester từ bang Montana nói rằng chính quyền Tổng thống Joe Biden nợ người Mỹ những câu trả lời xác đáng, không chỉ về điều xảy ra trong tuần trước mà còn về các bước tiếp theo để sự cố như vậy không tái diễn. Khinh khí cầu Trung Quốc đã được nhiều người dân nhìn thấy ở bang Montana, nơi có nhiều cơ sở quân sự quan trọng của Hoa Kỳ, bao gồm một khu vực phóng tên lửa đạn đạo liên lục địa. Thượng nghị sĩ Cộng hòa Sergeant Collins từ bang Maine cho rằng không thể tin quân đội Mỹ không có bất kỳ cơ hội nào để bắn hạ khinh khí cầu gián điệp trước khi nó đi tới bờ biển Nam Carolina. Đáp lại những lời phê bình, các quan chức quốc phòng Mỹ giải thích khinh khí cầu không đặt ra mối đe dọa quân sự và do lộ trình của quả cầu được theo dõi chặt chẽ nên khả năng thu thập tin tức tình báo của nó là vô cùng thấp. Tuy nhiên, Trung tướng Douglas Shrim, phụ trách tác chiến tại Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Mỹ cho biết đánh giá của Lầu Năm Góc đã thay đổi từ khi quả cầu di chuyển từ không phận Canada tái xâm nhập không phận Mỹ và hướng về phía Nam. Vị tướng phát biểu trước Thượng viện khi quả cầu băng qua Canada và trở lại biên giới Mỹ, nguy cơ của nó đã tăng lên, ít nhất là khi nó đi qua một số địa điểm then chốt và nhạy cảm ở vùng Thượng Trung Tây. Tổng thống Biden đã ra lệnh bắn hạ. Ông Sim nói thêm, một số yếu tố khác khiến quân đội Mỹ không bắn hạ khí cầu ở Alaska là vì lo ngại nguy cơ thương vong đối với người dân. Ông lưu ý mặc dù dân cư ở Alaska không đông đúc như một số nơi khác, nhưng vẫn có nhiều khu dân cư. Vào thời điểm đó, chúng tôi chưa hiểu rõ mô hình của khinh khí cầu và lo ngại nếu bắn hạ nó sẽ rơi thẳng xuống mặt đất. Các quan chức quốc phòng Mỹ cũng giải thích họ muốn bắn hạ quả cầu ở địa điểm có thể tối ưu hóa khả năng trục vớt mảnh vỡ của nó. Bà Millicent Danton, trợ lý Bộ trưởng Quốc phòng về an ninh nội địa khẳng định, việc trục vớt mảnh vỡ quả cầu ở bờ biển Alaska sẽ đặt ra nhiều rủi ro lớn hơn nhiều so với thực hiện nhiệm vụ này ở vùng duyên hải Nam Carolina. Bà Danton giải thích độ sâu của vùng biển ngoài khơi bang Alaska cực kỳ khó lường, có thể sâu từ 45 mét đến hơn 5.000 mét tại khu vực gần biển Bering. Hơn nữa, nhiệt độ của nước biển ở khu vực này trong mùa đông có thể xuống thấp âm 30 độ, khiến nhiệm vụ trục vớt các mảnh vỡ trở nên vô cùng nguy hiểm. Bên cạnh đó, Thứ trưởng Ngoại giao Mỹ Wendy Sherman ngày 9 tháng 2 tham gia phiên điều trần của Ủy ban Đối ngoại Thượng viện, nhấn mạnh rằng vụ việc khinh khí cầu vừa qua là một dấu hiệu khác cho thấy nỗ lực của Bắc Kinh nhằm định hình lại trật tự quốc tế. Cụ thể ra sao thì xin mời quý vị tiếp tục theo dõi chương trình để tìm hiểu. Bà Sherman cũng cho biết Washington sẽ tiếp tục ngăn chặn việc Trung Quốc khai thác công nghệ của Mỹ để phục vụ công cuộc hiện đại hóa quân sự của Bắc Kinh. Thứ trưởng Sherman cho rằng Trung Quốc là đối thủ cạnh tranh duy nhất của Mỹ có ý định vào phương tiện để định hình lại trật tự thế giới. Vào tuần trước, người dân Mỹ đã thấy ví dụ mới nhất về thực tế đó sau khi chính phủ Mỹ phát hiện, theo dõi chặt chẽ và bắn hạ khinh khí cầu giám sát tầm cao của Trung Quốc đi vào không phận của chúng tôi, vi phạm rõ ràng chủ quyền của Hoa Kỳ và vi phạm luật pháp quốc tế. Theo Reuters, sự xuất hiện của khinh khí cầu Trung Quốc trên bầu trời Hoa Kỳ vào tuần trước đã gây ra phản ứng vô cùng dữ dội trong chính trường Washington. Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken hoãn chuyến đi tới Bắc Kinh, vốn được kỳ vọng sẽ giúp cho hàn gắn mối quan hệ rạn nứt của hai cường quốc. Trung Quốc nhấn mạnh khí cầu bay là một thiết bị dân sự phục vụ mục đích nghiên cứu khí tượng. Bắc Kinh nói là sẽ để ngỏ khả năng thực hiện các biện pháp đáp trả tương xứng. Bộ Ngoại giao Trung Quốc ngày 7 tháng 2 nói khí cầu không thuộc về Mỹ và tuyên bố sẽ kiên quyết bảo vệ các quyền lợi ích hợp pháp của mình sau khi Washington tuyên bố không trả lại xác khí cầu. Chuyển sang một số tin tức đáng quan tâm khác. Theo đài NHK ngày 10 tháng 2, chính phủ Hàn Quốc đã quyết định dỡ bỏ các hạn chế trong việc cấp thị thực ngắn hạn cho khách du lịch từ Trung Quốc. Quyết định mới có hiệu lực từ ngày 11 tháng 2. Chính phủ Hàn Quốc thông báo tỷ lệ nhiễm COVID-19 trong số những người đến từ Trung Quốc từng đạt khoảng 30% gần đây đã giảm xuống dưới 2%. Theo Seoul, không có đột biến virus nào được xác định trong số những người bị nhiễm bệnh. Hạn chế được dỡ bỏ, nhưng du khách từ Trung Quốc vẫn sẽ phải làm xét nghiệm PCR trước và sau khi nhập cảnh. Hàn Quốc đã thắt chặt kiểm soát biên giới đối với những người đến từ Trung Quốc vào đầu tháng 1, trước kỳ nghỉ Tết Nguyên đán năm nay. Tuy nhiên, Trung Quốc đã phản đối động thái này bằng cách đình chỉ cấp thị thực ngắn hạn cho công dân Hàn Quốc cùng với các biện pháp khác. Hiện Trung Quốc chưa đưa ra bình luận về quyết định mới nhất của Hàn Quốc. Người dân ở New Zealand ngày 10 tháng 2 đã thực hiện các công tác phòng chống bão Gabriela, chỉ 2 tuần sau khi thành phố lớn nhất đất nước hứng chịu các trận mưa lịch sử. Theo Reuters, nhiều cộng đồng cư dân ở thành phố Auckland vẫn đang phục hồi sau trận lũ khiến 4 người thiệt mạng. Giới chức New Zealand lo ngại cơn bão mới sẽ cản trở quá trình phục hồi. Việc có thêm gió mạnh và chiều cường sẽ mang thêm rủi ro và gây ra nhiều tác động, trong khi hậu quả từ các trận mưa lịch sử hồi tháng trước vẫn chưa được khắc phục hoàn toàn. Rachel Callagher,
một quan chức thành phố Auckland nói với truyền thông. Giới chức New Zealand kêu gọi người dân chuẩn bị các túi nhu yếu phẩm, thực phẩm và nước uống đủ dùng trong 3 ngày, đồng thời cảnh báo tình trạng cắt điện có thể ảnh hưởng đến các máy rút tiền tự động. Bão Gabrielle có khả năng ảnh hưởng đến đảo Bắc của New Zealand từ Chủ nhật 12 tháng 2 đến thứ Ba 14 tháng 2. Chính phủ Úc ngày 9 tháng 2 cho biết là họ đã thừa nhận quyết định của các công tố viên quốc tế về việc đình chỉ cuộc điều tra về vụ rơi máy bay MH17 của hãng hàng không Malaysia Airlines ở Ukraine vào năm 2014, theo hãng tin Reuters cho hay. Ngoại trưởng Penny Wong cho biết trong một tuyên bố, xung đột Nga-Ukraine và sự thiếu hợp tác của Nga với cuộc điều tra đã ảnh hưởng đến các nỗ lực điều tra và thu thập bằng chứng ở thời điểm này. Thông báo dừng lại cuộc điều tra sẽ khiến nhiều người đau buồn. Theo bà, Úc vẫn cam kết theo đuổi vụ việc với Hà Lan trong Tổ chức Hàng không Dân dụng Quốc tế. Ngày 17 tháng 7 năm 2014, máy bay mang số hiệu MH17 trên đường từ Amsterdam, Hà Lan đi Kuala Lumpur, Malaysia đã bị rơi do trúng tên lửa bầu trời miền đông Ukraine, khiến toàn bộ 298 người trên máy bay thiệt mạng. Trong đó có 196 công dân Hà Lan và 38 công dân hoặc cư dân Úc. Úc và Hà Lan cho biết họ buộc Nga phải chịu trách nhiệm về vụ bắn rơi MH17. Các công tố viên quốc tế ngày 8 tháng 2 cho biết họ đã tìm thấy những dấu hiệu cho thấy Tổng thống Nga Vladimir Putin đã phê chuẩn việc sử dụng ở Ukraine một hệ thống tên lửa giống với hệ thống đã bắn rơi MH17. Tuy nhiên, bằng chứng về sự tham gia của Tổng thống Putin và các quan chức Nga không đủ thuyết phục để dẫn đến việc kết án hình sự. Họ cho biết tạm thời kết thúc cuộc điều tra. Trước đó, tháng 11 năm ngoái, Tòa án Hà Lan đã tuyên án chung thân đối với 3 người đàn ông gồm 2 người Nga và 1 người Ukraine vì vai trò của họ trong vụ việc nêu trên. Những người bị kết án đều bị xét xử vắng mặt. Các bộ trưởng kinh tế Pháp và Đức nhận thấy Washington sẵn sàng tham gia giải quyết những lo ngại của châu Âu về trợ cấp cho công nghệ xanh theo đạo luật giảm lạm phát của Mỹ. Theo Reuters ngày 9 tháng 2, các nước châu Âu lo ngại rằng đạo luật được thiết kế để bảo vệ các công ty Mỹ khỏi tác động của việc tăng giá cũng như trợ cấp cho các khoản đầu tư vào công nghệ xanh mới. Và điều đó sẽ làm suy yếu khả năng cạnh tranh của các công ty châu Âu trên thị trường Bắc Mỹ. Bộ trưởng Kinh tế Đức Robert Habeck và người đồng cấp Pháp Bruno Le Maire cho biết là sau cuộc gặp với Bộ trưởng Tài chính Mỹ Janet Yellen rằng họ nhất trí phải có sự minh bạch về các khoản trợ cấp cụ thể để Liên minh châu Âu có thể điều chỉnh phù hợp nếu cần thiết. Đó là một quá trình và trong quá trình đó bạn sẽ đi từng bước một, Bộ trưởng Le Maire nói với các phóng viên. Trước đó, Bộ trưởng Habeck cho biết là không cần phải vội để đạt được giải pháp cho vấn đề tiếp cận các nguyên liệu thô chính. Theo vị quan chức Đức, chuyến đi của hai bộ trưởng phụ trách hai nền kinh tế lớn nhất châu Âu được thiết kế để làm nổi bật tầm quan trọng của vấn đề. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình tin quốc tế. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.